welcome back to my lesson. Thầy xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đến với phần tiếp theo của cái khóa học, đấy là phần Ask and Answer Lesson 1 Where, What and How long. Ok. Tức là trong cái phần mới này, Ask and Answer, I will ask you and you answer my questions. Thì thầy sẽ hỏi các bạn và các bạn sẽ trả lời những câu hỏi của thầy nhá. Thì khi mà các bạn trả lời thật nhiều ấy thì mình sẽ tạo cái phản xạ nói rất là tốt. Ok, good. Let's begin. And when I ask you, answer my questions. Ok, good. Let's begin. The first part is explanation. Phần đầu tiên ấy thì là phần giải thích. Thì thầy sẽ đưa ra những cái thông tin mà thầy chuẩn bị hỏi. Về những cái thông tin đấy thì các bạn hiểu qua cái nội dung nhá. Ok, good. Let's begin the first one. Okay, there is a boy. There is a boy. Now, repeat after me. Hãy nhắc lại thầy nào. There is a boy. Good. There is a boy. Như là there is, như là có. Một boy, như là một cậu bé. Ok, một cậu bé. Good. Now, repeat after me. There is a boy. Như là có một cậu bé. There is a boy. Good. Next one. His name is Tony. Good. Now, his, âm hát mình đẩy hơi ra nào. His name, người nghe tên của anh ấy. Is như là Tony, là Tony. Tên của anh ấy là Tony. Đọc lại thế nào. His name, listen and repeat after me. His name is Tony. Okay, good. Next one. Tony is from the moon. Okay, good. Now, repeat after me. Hãy nhắc lại theo thầy nào. Tony is from the moon. Ok, nghĩa là Tony đến từ from, nghĩa là đến từ the moon, nghĩa là mặt trăng ấy. The moon. Good. Next one. Tony does not sleep for 99 years. Tony does not, nghĩa là không. Sleep, nghĩa là ngủ. Sleep for 99 years, 99 năm. 99 years là năm. Tony thì không ngủ trong vòng 99 năm. Now, repeat after me. Hãy nhắc lại thầy nhé. Tony. Ok, chữ T tiếng Anh đọc như chữ thờ tiếng Việt đấy. Tony does not sleep for 99 years. Okay, good job. Next one. Okay, now, good job. Now, let's go to ask and answer. Now, I ask you questions and you answer my questions. Thầy sẽ hỏi các bạn nhé, và việc của các bạn là hãy trả lời thật là nhanh. Good. Next one. His name is Tony. His name is Tony. Như là tên của bạn ấy là Tony. Good. Next one. Oh, the question is, what is his name? Okay, now repeat after me. Hãy nhắc lại cho thầy nhé. What, đáp như nào? What như là cái gì? Is là his name. Tên anh ấy là gì thì mình hỏi là what is his name? Ok, mình lên giọng ở cuối một chút nào. What is his name? Name. Good. Now, repeat after me. Hãy nhắc lại thầy nào. Let's go. What is his name? What is his name? Ok, good. Ok, now, what is his name? Tên anh ấy là gì nhỉ? Good job. Good. Tony. You can say Tony. Good. Hoặc là cả câu là gì ạ? His name is Tony. So remember, you can answer by one word. Okay? Các bạn có thể trả lời bằng một từ, hoặc là có thể trả lời cả câu. Và khi mà mình nghe nhiều ấy thì mình nên trả lời bằng cả câu nha. Okay, so when you watch my videos many times, you can answer like by the whole sentence. Có thể trả lời cả câu whole sentence. Now, I ask you again. Thầy hỏi lại một lần nữa nào, các bạn trả lời nào. What is his name? Come on, what is his name? Good, really good. Wow, Tony. Or his name is Tony. His name is Tony. Good job, guys. Next one. Oh, Tony is from the moon. Now, repeat after me. Tony is from the moon. Nghĩa là Tony thì đến từ the moon, nghĩa là mặt trăng. Tony đến từ mặt trăng. Good. Now, next one.
Where is Tony from? Where nghĩa ở đâu này. Tony from nghĩa Tony đến từ đâu. Ở đâu? Tony đến từ đâu? From là từ đâu? Tony từ đâu đến nhỉ? Đọc lại thế nào. Where is Tony from? Come on. Where is Tony from? Tell me the answer. Come on. Good. The moon. The moon. Chữ M nào. Moon. Good job. Really good. Okay, good. Or the whole sentence is, hoặc là câu mình trả lời là gì? Tony is from the moon. Good. Now I ask you again one more time. Where is Tony from? Come on. Where is Tony from? Good. Tony is from the moon. Yeah. The moon mình xuống dạng ở cuối nào. Tony is from the moon. The moon. Good. Next one. Tony does not sleep for 99 years. Good. Tony does not sleep for 99 years. Nha, Tony không does not sleep. Đọc lại này, S nào. Sleep. Sleep for 99 years. Tony thì không ngủ trong vòng 99 năm. 99 năm Tony không ngủ. Wow. A long time that Tony does not sleep, right? Yeah, Tony không ngủ trong vòng 99 năm. 99. 99. Okay, good. Next one. Oh, how long? How long nghĩa là bao lâu rồi? Does Tony not sleep? Sleep. Good. Now, repeat the question after me. Hãy nhắc lại câu hỏi theo thầy nha. How long does Tony not sleep? Good. Tony thì không ngủ. Does not không ngủ. How long nghĩa là bao lâu rồi Tony không ngủ nhỉ? How long? Come on, how long? Good, good job, rất là giỏi nhá, cố lên nào. 99 years, các bạn hãy trả lời, hãy thật nhanh vào nhá. Okay, good, 99 years. Okay, 99 years or the whole sentence is, hoặc là cả câu mình sẽ trả lời là gì ạ? Tony does not sleep for 99 years. Okay, good, I ask you again. How long does Tony not sleep? Come on, how long? Good, 99 years. So Tony does not sleep for 99 years. Good, next one. Oh, good, that's it. See you next time. Okay, now, before we continue learning, let's jump like 10 times. Hãy nhảy 10 lần cùng thầy nhá. Oh, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Now, clap your hands 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, good. Okay, so do it please. Okay, we will have more energy to learn. Thì mình làm vậy thì mình sẽ có nhiều năng lượng hơn này mình học nha. Good. Let's review everything, okay? Cái phần 1 đấy thì mình có thể xem đi xem lại khoảng 6 đến 10 lần. And when you can answer the questions, try to watch the review part, okay? Good. Now let's go. And ask and answer. Các bạn hãy cố gắng xem thật nhiều lần và hãy trả lời thật là nhanh để tăng cái phản xạ lên nha. Okay, good, let's go. Ask and answer lesson 1. Where, what, and how long? Explanation. Next one. There is a boy. Next one. His name is Tony. His name is Tony. Next one. Tony is from the moon. He is from the moon. Wow. Next one. Tony does not sleep for 99 years. Wow, that's a long time. 99 years, remember. Next one. Ask and answer. In this part, I will ask you a lot and please answer my questions. Okay, let's go. The first one. His name is Tony. Good. Next one. What is his name? Come on, what is his name? Good job. His name is Tony. Awesome. Next one. Tony is from the moon. Next one. Where is Tony from? Where is Tony from? Come on. Good. Tony is from the moon. Tony is from the moon. Okay, really good job. Awesome. I ask you again. Where is Tony from? Good. Tony is from the moon. Next one. Tony does not sleep for 99 years. Wow. Does not sleep. No sleep for 99 years. Next one. How long does Tony not sleep? Come on. How long? Good. Good job. 99 years. Or Tony does not sleep for how long? Come on. 99 years. So
When you see how long, you say the time, okay? Next one. Okay, good job. Okay, thank you very much for watching my video today. Thầy cảm ơn các bạn đã xem video này. Và đừng quên là mình sẽ phải xem lại những cái video này hàng ngày. Và mình sẽ học tiếng Anh hàng ngày nha. Okay, and make a habit of learning English every day. Và mình sẽ phải có quan trọng là gì ạ? Habit, như là thói quen học tiếng Anh hàng ngày. Và mỗi ngày mình sẽ học khoảng 2 tiếng, at least like 2 hours every day. Mình sẽ làm liên tục trong vòng khoảng 1 tháng đến 3 tháng thì mình sẽ có thói quen học tiếng Anh suốt đời và mình sẽ rất là giỏi tiếng Anh nha. Okay, good. Bye bye guys. See you again.